xin chào mọi người. Như title của video, hôm nay Trang sẽ giới thiệu với các bạn một makeup look thật mọng nước. Trang sẽ dùng các tông hồng pastel nhẹ nhàng nhưng vẫn rất dễ dùng trong bộ sản phẩm giới hạn Jeju Color Picker đang cháy hàng tại Innisfree. Đặc biệt là makeup look này vẫn cực nổi bật dù bạn có đeo khẩu trang để bảo vệ bản thân trong mùa dịch Covid-19. Do mình chủ yếu makeup tập trung vào màu mắt với tông hồng thật sương sương nhưng vẫn thu hút. Cùng theo dõi video makeup ngày hôm nay của mình nha. Sau khi rửa mặt thật sạch, bước đầu tiên mình sẽ dùng toner trong set Jeju Cherry Blossom của Innisfree nhé. Đây cũng là một bộ sản phẩm đang phủ hồng khắp các store của Innisfree đó. Jeju Cherry Blossom lấy cảm hứng và chiết xuất từ cánh hoa anh đào trên đảo Jeju cùng với betaine trong củ dơn để da mình luôn mềm mượt và trắng hồng tự nhiên. Tiếp theo sẽ là lotion nha. Cho makeup căng mọng này, mình sẽ dùng kem Tone Up của Innisfree. Sản phẩm này có chức năng nâng tông da nhẹ nhàng, tự nhiên và cho hiệu ứng da trắng hồng như khi mình vừa dùng kem lót hiệu chỉnh màu da. Tone Up Cream này là một trong những sự tìm kiếm vĩ đại nhất của mình trong thời gian vừa qua đó. Nói sơ qua thì sản phẩm này là kem dưỡng nâng tông da, dĩ nhiên là thành phần cũng có chiết xuất hoa anh đào như đúng tinh thần của bộ sưu tập này luôn. Chất kem trắng hồng apply lên da không bị rít, giúp da sáng lên hẳn. Thích nhất là làn da của mình trở nên trắng hồng chứ không hề bị trắng bệch như những loại kem khác. Hôm nào lười thì mình chỉ cần dùng chút Tone Up Cream này, sau đó thêm tí phấn má, son môi và kẻ mày là vẫn đủ xinh xắn rồi đó. Do da mình là da khô nên mình sẽ mix Tone Up Cream với Jelly Cream, kem dưỡng dạng thạch cùng dòng của Innisfree theo tỷ lệ là 7 Tone Up, 3 Jelly để da mình được nâng tông mà vẫn đảm bảo được độ ẩm, không bị cakey. Sau bước này mọi người có thể thấy là da mình đều màu và sáng hơn, lại vừa đủ ẩm nhưng không hề nhờn rít để có thể chuẩn bị cho bước makeup nền tiếp theo. Skincare rất quan trọng luôn nha mọi người. Thật ra makeup cũng chỉ hỗ trợ phần ngoài thôi. Để có làn da mọng nước thì quan trọng là mình cần phải chăm sóc da thật kỹ, cung cấp độ ẩm và tinh chất dưỡng sáng, đồng thời bảo vệ da trước mọi tác nhân gây hại nha. Vì muốn makeup look hôm nay thật tự nhiên, mình sẽ dùng cushion yêu thích từ Clio, tán một lớp thật mỏng nhẹ để mô phỏng làn da thật mọng nước và căng khỏe, dewy skin. Sau đó dùng che khuyết điểm để tán vùng quầng thâm mắt cũng như vài khuyết điểm còn lại ở trên da. Tông màu makeup hôm nay là tông hồng nhẹ nhàng nên màu má mình sẽ dùng màu hồng đất có chút nhũ này của Sunny's Face, tán theo hướng xích lên phần thái dương, dạng kem rất dễ tán và kết cấu cream to powder giúp màu má ửng hồng rất tự nhiên. Để khóa lớp nền, mình sẽ phủ phấn ở các vùng dễ động phấn như T-zone và dưới mắt. Phấn phủ dạng bột của Innisfree phiên bản Jeju Color Picker này có chút ánh hồng nên ngoài chức năng kiềm dầu lại còn giúp hiệu chỉnh màu da nữa nha. Dùng phấn phủ còn giúp lớp nền không bị xê dịch hay dây dính ra khẩu trang nữa đó. Sản phẩm này quá quen thuộc với các bạn mê Innisfree rồi ha. Sau khi vẽ lông mày, mình sẽ dùng bảng mắt 9 ô mang đậm màu sắc mùa hoa anh đào này của Innisfree Jeju Color Picker. Bảng mắt này cực dễ dùng và dễ phối màu vì có đủ các tông màu từ lì tới nhũ cực xinh. Đầu tiên mình sẽ dùng màu hồng nhạt tán khắp bầu mắt và ở bọng mắt dưới. Tiếp theo mình sẽ dùng màu hồng đậm hơn để tán sát phần đuôi mắt. Makeup mắt ngày hôm nay mình sẽ không dùng chì kẻ mắt mà dùng một màu nâu đậm có chút nhũ vàng để tán sát phần lông mi và kéo dài một chút ở phần đuôi. Sau đó dùng màu nhũ Rose Gold tán giữa bọng mắt dưới và một màu nhũ hồng để tán giữa bầu mắt trên. Xong phần makeup mắt rồi thì mình sẽ bấm mi và chuốt mascara thật là cong. Hôm nay mình sẽ dùng mascara tông nâu của Lily Barrett để tạo hiệu ứng creamy cho makeup look hơn. Tiếp tục với má hồng, mình sẽ dùng thêm má hồng dạng phấn của Roman để tán ở giữa vùng má theo chiều ngang và tán thêm một chút vùng mũi nữa để tạo hiệu ứng ửng hồng sương sương. Sau đó mình sẽ dùng luminizer nhũ hồng này của Innisfree để highlight ở vùng mũi, chân mày và gò má. Màu ánh hồng như làm bừng sáng cả khuôn mặt của mình luôn.
Cuối cùng là son. Hôm nay mình sẽ dùng son Lip Tint Stick trong cùng collection Jeju Color Picker của Innisfree. Có 3 màu tất cả với finish dạng bóng, căng mọng môi. Tuy nhiên, son vẫn để lại lớp tint nhẹ nhàng tự nhiên sau khi trôi đi. Mình sẽ mix hai màu là màu cam số 1 và màu đỏ hồng số 3, tán nhẹ từ lòng môi ra. Sau đó dùng son bóng trong suốt So Juicy của Colourpop để tán lòng môi trên và dưới, tăng thêm độ căng mọng cho môi. Vậy là xong, mình đã hoàn thành makeup look nhẹ nhàng cùng làn da mọng nước với tông hồng sương sương nhưng không kém thần thái khi đeo khẩu trang. Một makeup look thật nữ tính và cực thích hợp cho mùa xuân này. Mong là mọi người sẽ thích. Mọi thông tin về các sản phẩm Trang dùng trong video cũng như các ưu đãi của Innisfree cho dòng sản phẩm hoa anh đào này Trang sẽ để ở phần mô tả clip cho mọi người nha. Đừng quên like và subscribe channel của Bit Coffee nha. Tạm biệt.